Chính quyền tỉnh Duyên Hải, KwaZulu-Natal, Nam Phi, hôm qua cho biết ít nhất 7 người đã thiệt mạng và 7 người mất tích sau nhiều ngày mưa lớn gây lũ lụt trong và xung quanh thành phố cảng Durban. Theo báo cáo, 6 người thiệt mạng ở Durban và 1 người ở Port Sepson, một thị trấn ven biển cách khoảng 120 km về phía nam. Chính quyền tỉnh cho biết các đội cứu hộ đang tìm kiếm người mất tích. Khoảng 70 ngôi nhà đã bị phá hủy và hơn 100 ngôi nhà bị hư hại do thời tiết khắc nghiệt. Hơn 150 người đã bị mất nhà cửa. Mưa lớn và gió mạnh đã ập đến bờ biển phía đông Nam Phi trong tuần này. Cơ quan khí tượng Nam Phi cho biết cũng ghi nhận lốc xoáy dạng vòi rồng xuất hiện ở một số khu vực ngoại ô Durban với sức gió hơn 160 km/h.